Mến chào các bạn. Hello and welcome everyone to the Nail Tip Show. For today's tutorial, I'll be sharing a very quick and easy look on clear nail with glitters. Hôm nay em sẽ chia sẻ với các bạn một cái nail design rất là dễ. Tại vì em nghĩ một cái design này các bạn có thể phối hợp với nhiều màu khác nhau và cũng với nhiều cái glitter khác nhau. Thì hôm nay em sẽ chia sẻ với các bạn một cái nail look mà em nghĩ nó rất là đặc biệt, là tại vì nó rất là dễ và nó cũng rất là đẹp. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu ha. Hôm nay những dụng cụ mà em cần xài là DCH Danielson Acrylic Blending System, là cái bột này các bạn có thể dùng vừa đắp và vừa dip ha. Mà em cũng dùng hai loại glitter khác nhau. Cái loại này thì là em dùng cái hiệu của Wildflowers Snow ha. Còn cái glitter này bây giờ actually nó discontinue, nó không còn nữa, nhưng mà cái glitter nó cũng rất là dễ tìm, các bạn xài cái loại nào cũng được. Với lại hôm nay em dùng cái Coupa Gel Top Coat ha, với lại cái brush number 12 from Joya. So bây giờ chúng ta cùng bắt đầu ha. So for today's look, I'm gonna do this nail right here. I just did my nails like a. So now I'm gonna share with you how I achieved this look. I just thought it's such a cute design, but it's very easy to do. So I just want to share this. And then for fall, if you like this look, you just replace with some dark color. And I just find as you don't really need much of the product, but it gives you a really nice and elegant look. Hôm nay em sẽ chia sẻ với các bạn một cái móng design này ha. Em nghĩ là cái kiểu này thì cũng dễ làm, mà cái clear nail thì em biết là bây giờ nhiều người cũng chuẩn lắm, nên em muốn chia sẻ với các bạn. Thì hôm nay mình rất là không cần nhiều, một cái really good clear and với cái shade of soft pink, and then just any glitters that các bạn thích ha. Thì bây giờ em đã prep một cái móng rồi, em đã prep sẵn và có bỏ tip rồi nha. Hôm nay em sẽ làm tip, thì bây giờ em sẽ chia sẻ với các bạn cách làm cái design này ha. Okay, so to start off, I already prepped. I put dehydrated and primer. I applied tipped, so I prep everything and ready to go. So I already actually did a little bit of a clear. And you see a little shade of pink because I actually did this look already and it didn't go well, so we have to reshoot this video, so that's why you see a little shade of pink. That's no problem. I'm just gonna show you how I achieved this look anyway. So first I'm just gonna take a little not about a small bead of pink and just apply right next to the cuticle area. Okay, and then I'm just gonna drag to one side. Okay. Yeah, and when you do this look, make sure you don't drag the powder to the clear area that you want to keep it clear, because that's gonna kind of cloudy up a little bit. Okay, so yeah, just do that and then just apply that. And I'm just gonna reinforce a little bit on the side right here, just so, because that's the area that's the weakest point. I'm just gonna enforce that a little bit. Okay. And make sure you always clean the side, so then, yeah. Okay, and then make sure you clean this area right here that you want to keep it clear. So now I'm gonna take a little bit of clear powder and the glitter, the big chunky glitter, and just straight and kind of place it however you want it. For a short nail, you can easily just put a diagonal line, but I like a little bit of the curve. So I'm gonna try to give it like almost like a S look. Các bạn mới thấy đó là em đắp cái màu pink, màu cái Princess Aurora, and then em dùng cái glitter ha. Giờ em tiếp tục, nếu mà thí dụ các bạn muốn add thêm thì bây các bạn chỉ cần lấy thêm tí clear powder and dip lên cái any glitter là các mình thích. Thì bây giờ em chỉ bỏ lên đây ha. Bỏ lên cái chỗ mà em thích thôi. Thì bây giờ mình cứ đi từ từ. Cái look này nó rất là dễ, tại mình just dùng cái glitter và mình cứ dùng cái clear powder. Mình muốn bỏ cái glitter nó đâu thì nó nằm ở đó thôi ha. So basically you just keep using the clear powder and just your favorite glitter and just kind of add as wherever you see it fits, okay, and however you want. So like I said earlier, for a short nail you can just give it like diagonal line, but just for this one, the nail
slightly long, so I'm just gonna add the, you know, make it a little curvy. And now I'm just gonna encapsulate everything with the clear powder, okay? So as you can see, with the pink and this soft look, it's really nice, huh? So now I'm gonna take fairly large clear right here and place it right here. Okay, I'm just gonna slowly blend it down and smooth it out. And just keep taking the body of the brush and just lightly blend that down. A little bit, a small bead of clear, and add the tip right there. Now I'm just gonna blend everything upward so that it will. Ah, my dog. Put a little bit more on the side right here. Okay, and that's it. Give it then about 2-3 minutes. You can pinch a little bit. You don't want to pinch too much because this is a tip, but you can slightly pinch too. So after a few minutes, it should be dry. By the sound, you know it's dry. So now I'm just gonna file on the side. Rồi bây giờ mình dụ hai bên hông ha, cho nó thon lại. Thì em cũng muốn giữ cái shape nó là ballerina nail shape ha. Bây giờ em dụ nó cho nó hai bên hông cho nó thon lại trước. Mình dụ cái gì trước cho nó thẳng. Đó. Cái shape này thì nếu mà các bạn có muốn coi các em cách làm của em cũng có cái video ballerina nail shape đó, các bạn có thể lên nó coi ha. Bây giờ em chỉ dụ hai bên hông, với lại dụ trên dưới nữa nè. Make sure you wanna place your file and right underneath and just file so that way it's nice and thin and clean straight line. Okay, once you get the size the way you want it, you're gonna use the e-file. Ok, bây giờ các bạn dũa bằng tay sơ sơ rồi đó, em muốn dũa nó mỏng lại thì em sẽ dùng cái KP60 from Many Pro Passport ha. This is a KP60 handpiece from Coupa, and I'm using the 3-in-1 fine. You know, that's my favorite. So now I'm just gonna take the carbide bit and just kind of, you know, thin and smooth out the acrylic. Okay, and then I'm gonna just use it and make sure if you feel like the side is not clean enough, you can always use the e-file and straight out that line, that way you don't have to shape too much. Okay. Okay, alright. Okay, I'm just gonna take the file and just shape a little bit one more time to get to the shape I want. So now I get to the shape that I wanted. I'm just gonna change my carbide bit to the sanding band. Okay, this is the sanding band that I used to prep her nails with. So now I'm just gonna really low speed. I'm just gonna refine the cuticle area one more time and just kind of buff the entire nail. Bây giờ em dùng cái sanding band này ha. Giờ em chỉ buff cái cuticle lại chút xíu. Make sure cho cuticle nó đều hết ha, cho nó tròn với cái cuticle mình nó tròn ha, cho nó sạch, nó bám chắc vô cái móng tay ha, cho nó đều hết ha. Với lại em buff nó sơ sơ, em lúc nào cũng dùng cái này làm buff nữa ha, đi cho nó đều hết. Okay. Sau khi em buff xong rồi ha, bây giờ anh chùi nó sơ sơ đi ha. Nếu mà trong tiệm thì mình có thể lấy cái mình có thể kêu khách đi rửa tay. Bây giờ em sẽ lấy cái tí cleanser anh chùi nó ha. Make sure mình chùi ở dưới này cho nó sạch luôn. Rồi, đó, xong rồi. Bây giờ em sẽ dùng cái
cái Cooper top coat ha. Mình sẽ dùng cái này bỏ lên. So for this look, I'm just gonna top it off with a gel top. And then I'm gonna put, look how gorgeous that is. Cái này đẹp không các bạn? This one, this look, you don't really see it until you put the gel top. Because with the glitter, with the clear, look how pretty. Huh? So pretty. Love this look. And now, you know, you should always flip it back and then do the gel top on the bottom as well. And then you want to put it in the lamp for 60 seconds. Okay, go ahead. So bây giờ là mình cure nó 1 phút rồi, xong rồi đó các bạn. And nó thường An cũng duỗi sơ sơ cho hai bên hông cho nó thon cái shape lại ha. Just in case lúc mà mình lỡ mà mình có đắp cái top nó hơi nhiều thì nó sẽ, nhưng mà An lúc nào cũng duỗi sơ sơ lại thôi, không có cần nhiều. Bây giờ An sẽ bỏ cái tí cuticle oil ha. Rồi đó, look how pretty. Đó, các bạn thấy không? Looks so nice. See? Whether it's short or long, it still looks good. I find that this look is so easy to do. Các bạn này thấy không? Cái móng này em làm thì của em thì em làm cái dài chút xíu, nhưng mà với cái ngón này thì nó ngắn nhưng mà nó cũng vẫn đẹp. Em muốn cho các bạn thấy đó, tuy là nó ngắn nhưng mà nó cũng vẫn đẹp ha. So it's really cool design and it's so easy, you know. Okay. Thank you guys, that is it. Like I said, it's very simple and it's very easy. Thank you for watching. Be sure to subscribe our Instagram and Facebook as well. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình và hẹn gặp lại chương trình kế tiếp. Bye.